Tiếp tục series là chiến lược tạo triệu khách hàng ngành F&B. Đó là cái chiến lược mà nhà nhà đều làm, mọi người đều làm, chiến lược gọi là khuyến mãi hoặc là chương trình khai trương. Thì khi mà cả làm chương trình khuyến mãi gì đó, là kích hợp hoặc là up sale hoặc là chương trình quà tặng gì đó, thì em nói cái nhà là em thấy là ai cũng làm hết đó. Khi mình mà làm chương trình khuyến mãi nè thì cả nhà nhớ nè, nhưng mà cái một số người làm chưa đúng nha. Cái quà gì nó phải thật sự là nó to như vậy nè. Cái thứ hai, nó thật sự là nó giá trị với khách hàng của mình nha. Hoặc là Quân có chia sẻ với một anh em làm quán nhậu khi mà quán anh đó để lấp đầy những khoảng trống đó, đó là chiến lược là uống một thùng bia tặng một thùng bia, đó là mua một thùng tặng một thùng. Thế ra cái quà nó thiệt là to và thật sự giá trị của khách hàng. Ở đây có thể là anh em như là chiến lược về mình làm sale là giảm có thể là 20-30% đến 50% thì em thấy là nó quá tầm thường rồi, nó không có gì gọi là thú hút nhiều. Như mình đi, mình là tâm lý khách hàng đi, mà ông đã làm chương trình mà ông sale có 5%, 10% thì em thấy nó quá thấp. Ít nhất phải 20, 30. Hoặc là chương trình khai trương một tuần lễ vàng người ta tặng cái gì, đi tặng cái gì nó quá lớn. Hoặc là chương trình đây là đi 4 người tặng một món, đi 8 người tặng 2 món, ví dụ như vậy. Mình làm chương trình liên tục như vậy để hút khách hàng về đó, và mình tạo được chiều khách hàng cả nhà. Và cả nhà chiến lược này là em nói cả nhà là nhà nhà đều làm, mọi người đều làm.